vắng mới biết trong lòng ta luôn có yêu. Cái âm hưởng hồi xưa nghe Vô Tình Là Thế là một cái sự chia tay da diết, còn bây giờ nghe Tình Là Thế của phiên bản mới nó không chỉ mới mà nó happy lắm, nó có cái chất gì vui tươi ở trong này nữa. Cảm giác năng lượng cực kỳ lắm, cảm giác là mình được sống lại với chính mình á. Thảo với Hưng rất là mong là mọi người sẽ đón nhận bài hát cũ với một bài phối mới của Lê Thanh Tâm và qua một cách xử lý mới của hai chị em trong ca khúc này. Chợt nhận ra bên đời ta luôn cần có nhau.